clip này mình tặng riêng cho anh Tấn Hưng vì hôm qua anh đã hứa cạo đầu nếu Việt Nam thua Thái Lan. Các bạn xem và đừng có ném đá nhá. Mong các bạn sẽ ủng hộ anh Tấn Hưng trong thời gian sắp tới. Ngày anh nói vui rằng anh sẽ cạo, cạo hết tóc luôn nếu Việt thất bại. Vào sân đá sung Thái ăn một bàn và anh rất lo tóc sẽ không còn. Giờ anh tính sao khi Việt Nam đã thua 3-1 hết trận thật rồi. Một sớm mai khi thức dậy anh nói rằng tóc ơi anh chào em lượn nhé. Năm tông đơ thật chặt, giữ tông đơ thật lâu, hứa với Hưng một câu sẽ cao đầu cho nó thật đẹp. Nếu như không vạ miệng thì giờ đâu phải lo rằng ngày mai anh sẽ như rô mập mờ.